Trong cái clip lần này thì Tiến muốn phân tích sâu hơn và kỹ hơn để giải đáp thắc mắc của các bạn về một cái vấn đề mà các bạn hay hỏi. Đó là Cosme Hill có hai cái loại mặt nạ. Một là mặt nạ miếng, Super Shine Mask là mặt nạ da sinh học, nó có một cái miếng chúng ta đắp lên trên da. Và cái thứ hai là Shine White Overnight là cái mặt nạ ngủ, là mặt nạ dạng kem. Vậy thì hai mặt nạ này nó có cái sự khác biệt quá nhiều hay không? Nếu như mà Shine White Overnight vừa có cái tác dụng là căng bóng, vừa có tác dụng làm trắng thì tôi xài cái mặt nạ ngủ này thôi được không? Tôi không cần phải sử dụng cái mặt nạ miếng này. Hoặc là ngược lại, nếu như tôi đã có mặt nạ miếng này rồi thì tôi có thể không cần sử dụng mặt nạ ngủ này được không? Hoặc là bây giờ tôi xài cả hai thì tôi sẽ sử dụng như thế nào? Thì trong cái clip ngày hôm nay á, Tiến muốn phân tích kỹ một chút xíu nữa để cho các bạn hiểu về từng cái loại mặt nạ này, cũng như là chúng ta sẽ phân định được rằng là làm thế nào để chúng ta phát huy được cái tác dụng tốt nhất của từng loại mặt nạ, cũng như là da chúng ta cần một hay cần hai loại mặt nạ này cùng một lúc nha. Vậy thì đầu tiên nhất, cái điều mà chúng ta cần phải tìm hiểu, mặt nạ là cái bước dưỡng da như thế nào và nó khác với các bước dưỡng da khác ở chỗ nào. Thì cái chữ mặt nạ nó có cái ý nghĩa như thế này, có nghĩa là cái quy trình mà sử dụng mặt nạ là hầu hết là nó sẽ đều có một cái thời gian gọi là thời gian ủ. Nếu như bôi kem, bôi serum hay là bôi bất kỳ một cái mỹ phẩm dưỡng da nào khác, chúng ta sẽ cần nó là phải gì? Khô thoáng nhanh, để sau đó chúng ta bôi lên xong là chúng ta có thể ra đường, chúng ta bôi lên xong là chúng ta có thể làm một cái công việc khác. Nhưng mặt nạ nó có một cái đặc tính là nó phải ủ trên da chúng ta có thể là 15, 20, 25 hay thậm chí 30 phút để mà nó phát huy tác dụng tối đa. Vậy thì chính cái bước ủ này là cái điểm khác biệt của mặt nạ với các bước dưỡng da thông thường khác. Vậy thì cái bước ủ này nó có cái gì đặc biệt mà chúng ta cần phải ủ nó tới 30 phút như vậy? Và tại sao mặt nạ là phải ủ? Thì cái vấn đề này chúng ta phải đi lý giải sâu hơn một tí xíu nữa về cái cấu trúc của làn da chúng ta. Da chúng ta có 3 lớp: biểu bì, trung bì và hạ bì. Hiện tại có 2 lớp chúng ta cần tác động bằng mỹ phẩm, đó là biểu bì và trung bì. Ở biểu bì là lớp thượng bì bên ngoài đó thì chúng ta sẽ có gì? Tế bào sắc tố và tế bào sừng ở đó. Cho nên là nếu chúng ta muốn làm trắng, chúng ta muốn làm mịn màng bề mặt da thì chúng ta sẽ cần tác động trực tiếp lên lớp biểu bì này. Ở lớp trung bì chúng ta sẽ có elastin, có collagen, có nguyên bào sợi, có hyaluronic acid. Nếu chúng ta muốn da chúng ta căng mọng, ít nếp nhăn, không chảy xệ thì chúng ta cần phải tác động xuống tới cái trung bì này. Tuy nhiên nó có một cái đặc tính, đó là gì? Cơ chế nghịch pha. Làn da của chúng ta có cái cơ chế nghịch pha, đó là cái cơ chế lớp thượng bì của chúng ta nó chính gồm các tế bào sừng keratin liên kết với nhau bằng cholesterol và axit béo, tạo thành một cái lớp màng béo ở bên ngoài da. Nhưng ngược lại, lớp trung bì lại là một cái lớp thân nước. Vậy thì khi mà lớp biểu bì thân dầu, lớp trung bì thân nước thì cái chuyện gì xảy ra? Nếu như một cái hoạt chất là chất thân dầu có thể thấm qua được lớp thượng bì thân dầu, nhưng tới lớp trung bì sẽ bị cản lại bởi vì lớp trung bì là lớp thân nước. Và ngược lại, nếu chúng ta có một cái hoạt chất thân nước thì ngay từ khi tiếp xúc với biểu bì là lớp thân dầu thì cái hoạt chất thân nước này hoàn toàn không thể thấm qua biểu bì được. Vậy thì chính cái cơ chế nghịch pha này của làn da là cái cơ chế giúp cơ thể và làn da chúng ta chống lại các hóa chất độc hại từ môi trường bên ngoài, ngăn cản sự thấm của những chất không cần thiết từ môi trường, không cho nó đi qua da để vào trong cơ thể và gây hại các cơ quan nội tạng của chúng ta. Vậy thì từ đây các nhà nghiên cứu về mỹ phẩm, các nhà nghiên cứu về da, họ phải tìm cái cách như thế nào để có thể đưa được sản phẩm, đưa được hoạt chất qua cái cơ chế nghịch pha này và phát huy tác dụng trên da của mình. Thì sau khi mà họ đào sâu nghiên cứu một tí xíu thì họ thấy một cái kẽ hở trong cái cơ chế sinh lý của mình. Đó là gì? Mặc dù là các tế bào sừng này bình thường nó nằm bẹp dí và nằm san sát với nhau và liên kết với nhau bằng cholesterol và axit béo, khiến cho các chất bên ngoài không thấm qua được. Nhưng nó có một cái kẽ hở, đó là khi các tế bào sừng này tiếp xúc với nước trong một cái thời gian đủ dài, nó sẽ bị hấp thu nước và nó trương phình lên. Và khi các tế bào sừng này trương phình lên như thế, nó không còn có thể nằm san sát vào nhau được nữa, thì lúc này cái kẽ hở giữa các tế bào sừng sẽ trở nên rộng lớn hơn và các hoạt chất thân nước có thể dễ dàng thấm qua được lớp sừng để đi vào trong da và tác động tới trung bì, gây nên hiệu quả về sinh học để tạo nên cái hiệu quả điều trị cho da của mình. Và từ chính cái sự phát hiện này, người ta mới ra đời một bước chăm sóc da, đó là bước mặt nạ. Vậy thì cái nguyên lý của cái việc chúng ta ủ mặt nạ trong từ 20 tới 30 phút là với mục đích chúng ta muốn làm ướt cái lớp sừng bên ngoài bề mặt của biểu bì. Sau khi lớp sừng này bị ướt và ướt trong một thời gian đủ dài là từ 15 tới 30 phút, lớp sừng chúng ta sẽ trương nở, trương phình lên.
các tế bào sừng trương phình lên và tạo nhiều cái kẽ hở giữa các tế bào sừng. Từ đó các bước dưỡng da tiếp theo cũng sẽ dễ dàng thẩm thấu qua cái lớp tế bào sừng bị ướt đó, chui len lỏi qua các kẽ hở giữa nó để có thể phát huy phát huy tác dụng của các hoạt chất sinh học trong sản phẩm. Quay trở lại với hai sản phẩm của chúng ta có Super Size Mask là mặt nạ dạng miếng. Đây là cái mặt nạ có cái ưu điểm là nó sử dụng cái vật liệu của miếng mặt nạ, đó là biocellulose, là cái miếng da sinh học, là một cái vật liệu dùng trong y khoa, chuyên dùng để đắp lên, che phủ, che đậy, băng kín các vết thương hở và giúp cho vết thương liền miệng và hồi phục nhanh hơn. Hiện nay được áp dụng trong thẩm mỹ, nghĩa là người ta dùng một ứng dụng trong y khoa để ứng dụng vào thẩm mỹ và tạo nên cái vật liệu miếng mặt nạ này để giúp hồi phục các tổn thương trên da. Và đồng thời khi chúng ta đắp cái miếng mặt nạ này, nó cũng sẽ giúp chính các tinh chất trong miếng mặt nạ sẽ làm ướt cái lớp sừng, và từ đó những cái hoạt chất trong cái tinh chất sẽ dễ dàng thấm qua da để mà đi vào trong trung bì, và từ đó kích thích cái việc sản sinh collagen elastin, làm dày da và hồi phục da tổn thương. Đối với mặt nạ ngủ Shine White Overnight là một cái mặt nạ mà chúng ta không cần phải thức dậy giữa đêm để chúng ta gỡ nó ra hay rửa bỏ, mà có thể sáng ngày mai chúng ta mới rửa bỏ. Thì Shine White Overnight này nó có đặc tính là được bào chế dưới dạng kem, nhưng có cái khả năng tái cấu trúc và tái định hình thông minh, cũng như là có lớp pudding thủy quang để phủ bên ngoài bề mặt và giải phóng hoạt chất từ từ thông qua cái việc làm ướt lớp sừng một cách từ từ. Và chính vì vậy cái việc bôi cái mặt nạ ngủ này, Tiến cũng cần các bạn là sẽ phải bôi nhiều, bôi dày và bôi ướt cái mặt để nó phát huy hiệu quả được tốt nhất. Vậy thì hai cái mặt nạ này khác nhau chỗ nào? Thật ra là nó không cần phải khác nhau mà chúng ta có thể sử dụng đồng thời để tăng cường hiệu quả. Mặt nạ ngủ Shine White Overnight chúng ta có thể sử dụng gần như mỗi ngày mỗi đêm như là một cái loại kem dưỡng đêm, hoàn toàn không gây bí tắc gì cả, bởi vì đây là một cái lớp thân nước và nó để cho da chúng ta thở được rất là tốt. Đó là đặc tính của cái lớp pudding thủy quang cũng như là cái khả năng tái cấu trúc, tái định hình thông minh này. Còn mặt nạ miếng Super Size Mask này, một tuần chúng ta sẽ sử dụng khoảng 2 tới 3 miếng. Còn cái phần tinh chất trong cái gói mặt nạ thì chúng ta có thể dùng để chúng ta bôi từ ngày này qua ngày khác, ngày nào chúng ta bôi cũng được. Vậy thì nếu như chúng ta chỉ sử dụng một trong hai thì các bạn có thể sử dụng lựa chọn là mặt nạ ngủ để các bạn có thể sử dụng hàng đêm, hoặc là bạn nào thích là cái lượng nước, cái lượng tinh chất trong đây nhiều thì các bạn có thể sử dụng Super Size Mask. Nhưng mà về tác dụng sinh học thì Super Size Mask nó thiên về hồi phục, nó sẽ có cái khả năng hồi phục, chữa đỏ, chữa tổn thương, chữa mỏng yếu tốt hơn. Còn đối với Shine White Overnight, mặc dù cũng có tác dụng hồi phục đấy, nhưng mà tác dụng của nó sẽ mạnh mẽ hơn trên việc là căng bóng và làm trắng. Vậy thì nếu như các bạn bắt buộc chỉ lựa chọn một trong hai sản phẩm mặt nạ này thì các bạn xem coi nhu cầu da của mình là gì. Nếu nhu cầu da của các bạn cần cái sự hồi phục mạnh mẽ bởi vì các bạn đã tổn thương quá nhiều trong một quãng thời gian dài thì các bạn sẽ cần ưu tiên lựa chọn Super Size Mask này. Nếu như da các bạn không có quá nhiều tổn thương, các bạn cần một cái sự việc căng bóng, các bạn cần làn da đẹp hơn, nâng tông hơn, sáng hơn thì các bạn sẽ ưu tiên lựa chọn mặt nạ Shine White Overnight. Nhưng nếu các bạn là một người có điều kiện về kinh tế và các bạn quan tâm tỉ mỉ tới làn da của mình và mong muốn một cái sự hồi phục và khỏe đẹp toàn diện thì các bạn hoàn toàn có thể kết hợp đồng thời hai loại mặt nạ này trong một quy trình chăm sóc da. Có nghĩa là các bạn sẽ đắp cái mặt nạ Super Size Mask này trước, sau đó các bạn bôi cái tinh chất này cho nó lên da mặt các bạn và đợi cái tinh chất thấm và khô trên da. Các bạn sẽ sử dụng tiếp tục tới mặt nạ Shine White Overnight này, bôi đầy lên mặt và phủ một lớp pudding thủy quang bên ngoài để giúp cho toàn bộ tinh chất của Super Size Mask sẽ vào trong da được tốt hơn, cũng như là sẽ tạo hiệu quả căng bóng và trắng sáng tốt hơn. Bạn nào thử sử dụng toàn bộ tinh chất của một gói mặt nạ này lên trên da mặt của mình, sau đó lại bôi tiếp tục Shine White Overnight là mặt nạ ngủ lên trên da, rồi đợi cho hơi ráo lại rồi chúng ta đi ngủ để tránh cái mặt chúng ta ướt quá nó sẽ dính hết lên gối, thì sau đó một đêm sáng ngày mai thức dậy, Tiến chắc chắn với các bạn sẽ thấy một cái sự thay đổi rất đáng kinh ngạc, đặc biệt là về cái độ ẩm và độ căng bóng trắng sáng của làn da của mình chỉ sau một đêm duy nhất mà thôi. Thì Tiến rất là hy vọng là với cái sự chia sẻ của Tiến vừa rồi đã giúp cho các bạn phần nào hiểu được cái sự khác biệt về công năng, về tính chất, về cách sử dụng của hai loại mặt nạ Super Size Mask và Shine White Overnight này, cũng như là Tiến rất khuyến cáo các bạn sẽ sử dụng kết hợp cả hai để đạt cái hiệu quả căng bóng trắng sáng và khỏe mạnh tốt nhất cho làn da của mình.